người bình an là được. Hai bánh bốn bánh đi được là được. Tiền ít tiền nhiều đủ ăn là được. Người xấu người đẹp dễ coi là được. Người già người trẻ miễn khoe là được. Ông xã về trễ miễn về là được. Bà xã cầu nhau thương mình là được. Con ngoan con quay biết nghe lời là được. An lành bệnh tật miễn lớn là được. Tiến sĩ cũng được, bán rau cũng được. Sau khi trưởng thành, sống tốt là được. Hàng hiếu hay không, mặc được